thực lòng ấy thì tôi nghĩ là ta không nên đầu tư vào Ukraine, trừ khi là bây giờ họ ngả theo Nga. Nhưng nếu như mà ngả hẳn sang Nga thì chắc lại phải đợi đến đời khác. Cái tình trạng Ukraine bây giờ là rất phức tạp. Là một người từng thành công trên vùng đất Ukraine, tuy nhiên cách đây vài năm, tại một buổi tọa đàm, vị doanh nhân đã đưa ra lời khuyên không nên đầu tư vào đất nước này vì nhiều lý do. Khi cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine nổ ra như hiện nay, ta lại thấy người đàn ông này có một tầm nhìn rất xa và rộng. Ông có một tài năng chiến lược cực kỳ tài ba. Chính điều này đã đưa ông đến những thành công không ai sánh được. Trở thành tỷ phú đô la đầu tiên của Việt Nam, đưa tập đoàn Vingroup vươn xa ra ngoài thế giới. Tờ Forbes Italia từng nhận định, với phương Tây, Việt Nam là một trong những quốc gia thuộc vùng ngoại ô của thế giới. Nhưng câu chuyện về ông Phạm Nhật Vượng đã khiến họ phải thay đổi cách nhìn nhận cũ. Với một lòng yêu nước sâu sắc, ông mong muốn thế giới không chỉ biết đến một Việt Nam anh hùng, mà phải biết đến một Việt Nam trí tuệ, đẳng cấp. Hãy cùng thế giới sự thật tìm hiểu về vị tỷ phú Phạm Nhật Vượng giàu cỡ nào. Con đường vươn tới thành công trên trường quốc tế của ông như thế nào nhé? Xuất thân và gia thế. Phạm Nhật Vượng sinh năm 1968, là con trai cả trong gia đình 3 anh chị em, gồm ông và 2 người em. Bố ông Vượng là quân nhân, còn mẹ làm nghề bán nước chè dạo. Giai đoạn năm 1969-1970, tình hình kinh tế Việt Nam nói chung và những gia đình ở vùng nông thôn nói riêng vô cùng khó khăn. Vì vậy, nỗ lực học thật giỏi để được thoát ly, kiếm tiền trang trải cho cuộc sống gia đình là ước mơ của bao thanh niên như ông Vượng. Xuất thân từ miền quê nghèo nhưng giàu truyền thống hiếu học, chàng thanh niên trẻ Phạm Nhật Vượng đã nuôi dưỡng ước mơ thoát nghèo. Năm 1987, sau khi thi đỗ vào trường Đại học Mỏ Địa chất Hà Nội, với thành tích toán học vượt trội, chàng thanh niên tròn 18 tuổi đã được chính phủ cử sang Moscow, Nga để tiếp tục nghiên cứu về ngành địa chất học. Đây thực sự là cơ hội, là bước ngoặt lớn, giúp ông Vượng định hình cho sự thành công trên cương vị là chủ tịch tập đoàn Vingroup sau này. Kể từ khi còn là sinh viên năm 3, ông đã có những bước khởi nghiệp đầu tiên. Với đặc thù nước Nga có khí hậu lạnh, ông quyết định buông áo gió và nhanh chóng kiếm được rất nhiều tiền. Thế nhưng là một sinh viên chưa có nhiều kinh nghiệm, chàng sinh viên trẻ đã đánh mất sạch những gì mình kiếm được và phá sản. Ông từng chia sẻ với báo Tuổi Trẻ, lúc đầu thì kiếm được nhiều tiền lắm, nhưng khi thị trường đi xuống, mình phản ứng không đúng và không kịp nên mới phá sản. Khi rời Moscow xuống Kharkov, vẫn còn nợ 40.000 USD. Sau khi kết hôn cùng vợ là bà Phạm Thu Hương, cả hai đã chuyển đến Ukraine sinh sống. Với số tiền ít ỏi vay mượn thêm từ gia đình và bạn bè, ông Vượng đã quyết định mở một nhà hàng. Sau này nó được rất nhiều người biết đến, kể cả những du khách chỉ vô tình ghé thăm. Khi cuộc khủng hoảng kinh tế xảy ra, đời sống nhân dân Kharkov gặp khó khăn, chàng trai Phạm Nhật Vượng ngay lập tức nắm bắt cơ hội, chuyển sang sản xuất mì ăn liền với thương hiệu Miniva. Khi ấy, công ty của ông chỉ có vỏn vẹn 30 nhân công. Sản phẩm nhanh chóng được người dân Kharkov đón nhận và lan rộng trên toàn Ukraine, sau đó được xuất khẩu đi rất nhiều nước trên thế giới. Năm 2004, mì ăn liền hiệu Mivina đã chiếm tới 97% thị phần, nằm trong top 100 thương hiệu hàng đầu ở Ukraine. Thương hiệu Mivina sau đó trở thành tên gọi chung cho tất cả đồ ăn nhanh ở Ukraine. Điều này giúp ông xứng đáng với danh hiệu ông vua ngành thức ăn chế biến tại Ukraine lúc bấy giờ. Sau thành công với mì ăn liền, ông tiếp tục sản xuất nhiều mặt hàng mới như khoai tây nghiền, gia vị, bao bì sản phẩm và thành lập công ty Technocom. Công ty này đã giải quyết công ăn việc làm cho 3.000 người lao động Kharkov, trở thành doanh nghiệp đóng thuế lớn cho Kharkov và là nhà tài trợ thường xuyên cho các chương trình phúc lợi y tế, môi trường, văn hóa xã hội của thành phố. Rất nhiều người dân tại đây, kể cả nguyên thị trưởng của thành phố, ông Mikhail, cũng bày tỏ sự ngưỡng mộ và biết ơn đến với sự giúp đỡ của vị tỷ phú. Một sự đóng góp không thể tuyệt vời hơn của một người Việt nơi xứ người. Sau này, sự nghiệp của Phạm Nhật Vượng bước sang trang mới khi ông quyết định về quê hương phát triển với thị trường bất động sản và du lịch. Quay về Việt Nam. Những năm 1997-1998, ông Vượng chia sẻ chỉ nghĩ kiếm được 2 triệu đô sẽ ngừng kinh doanh về hưu. Nhưng như người ta thường nói, thời tới không cản nổi, việc kinh doanh cứ thế đi lên. Từ năm 2000, song song với việc điều hành công việc kinh doanh ở Ukraine, ông Vượng bắt đầu về nước và đầu tư vào lĩnh vực du lịch và bất động sản với 2 thương hiệu chiến lược ban đầu là Vinpearl và Vincom. Thời điểm đó, Nestle ngỏ ý muốn mua lại Technocom ở Ukraine, nhưng ông Vượng luôn từ chối. Bất ngờ đến năm 2009, ông quyết định bán công ty để tập trung toàn lực về trong nước. Đảo Hòn Tre hoang sơ ở Nha Trang là địa điểm được lựa chọn xây dựng Vinpearl đầu tiên, với tham vọng biến nơi này thành khu nghỉ dưỡng cao cấp. Ý tưởng này vào thời điểm đó bị nghi ngờ là ném tiền xuống biển. Tuy nhiên, mô hình đã nhanh chóng trở thành điểm thu hút du khách lớn nhất nhì Việt Nam.
Trước khi triển khai dự án Vinpearl, ông Vượng đã đích thân sang Phuket, Thái Lan để học hỏi kinh nghiệm trong lĩnh vực kinh doanh khách sạn và sang Singapore để tìm hiểu về trung tâm thương mại. Tháng 1 năm 2012, Vinpearl và Vincom sát nhập, chính thức hoạt động dưới mô hình tập đoàn với tên gọi Tập đoàn Vingroup. Phạm Nhật Vượng là một người rất kiệm lời, chỉ thích làm và luôn khẳng định rằng bản thân mong muốn làm một cái gì đó tốt đẹp cho quê hương. Ông chia sẻ, cứ cho là mình không phải là số 1, nhưng bét ra cũng là top 5, top 10 đi. Những cái đó sẽ mang lại thương hiệu cho đất nước mình. Tóm lại, tôi muốn làm sao để đất nước mình được người ta biết đến ở khía cạnh trí tuệ, đẳng cấp. Do đó trong 3 tiêu chí xây dựng văn hóa Vingroup, yêu nước luôn là tiêu chí đi đầu, sau đó là đến kỷ luật và văn minh. Nhờ vào những suy nghĩ đó mà sau nhiều năm phát triển, Vingroup hiện nay đang là một trong những gã khổng lồ của Đông Nam Á. Với giá trị vốn hóa thị trường đạt gần 16 tỷ đô la Mỹ, tập đoàn hoạt động trong 3 lĩnh vực kinh doanh cốt lõi, bao gồm công nghệ, công nghiệp, thương mại dịch vụ. Với sứ mệnh đào tạo ra những nguồn nhân lực tài năng, sau này cống hiến cho đất nước, tập đoàn Vingroup đã xây dựng nên ngôi trường đại học VinUni. Đây là ngôi trường tư thục phi lợi nhuận đầu tiên tại Việt Nam, với nguồn vốn đầu tư lên đến 6.500 tỷ đồng. VinUni đã hợp tác với Đại học Cornell và Đại học Pennsylvania, những trường tư thục hàng đầu trên thế giới, nằm trong top 20 trường Ivy League. Học tại đây, học sinh sẽ không còn phải đi du học làm chi nữa, vì nó đã cung cấp đầy đủ kiến thức và kỹ năng cần thiết cho sinh viên. Ngoài chất lượng đào tạo thì cơ sở vật chất, bao gồm tổng thể hạ tầng dành cho học tập và sinh hoạt, là một trong những trụ cột của VinUni, được tổ chức QS của Anh Quốc đánh giá 5 sao, mức điểm mà ngay cả những trường đại học lớn trên thế giới cũng khó mà đạt được. Đây là tâm huyết được tỷ phú Vingroup ấp ủ từ lâu, và ông hy vọng trường sẽ hướng đến mục tiêu top 30, 50 trường hàng đầu trên thế giới trong vòng 20 đến 30 năm tới. Với giấc mơ sản phẩm công nghệ Made in Việt Nam, tập đoàn Vingroup chưa bao giờ ngừng nỗ lực, cho ra những sản phẩm mới, phục vụ nhu cầu cho người dân như điện thoại, TV. Khi những mẫu điện thoại Vinsmart được trình làng, nó đã trở thành chiếc smartphone Việt vươn ra nhiều thị trường nước ngoài nhất tới thời điểm hiện tại, khi có mặt ở 5 quốc gia, kể cả Việt Nam. Tuy nhiên, sau một thời gian, Vingroup đã chính thức công bố sẽ dừng việc nghiên cứu, sản xuất của Vinsmart nhằm tập trung hoàn toàn cho VinFast, một trong những sản phẩm gây sốt trong lĩnh vực ô tô, làm thay đổi cách nhìn của thế giới về các sản phẩm của Việt Nam. VinFast. Mr. David Beckham. To create something in such a short space of time is really incredible. VinFast is a miracle for Vietnam. Năm 2018, thương hiệu ô tô Việt Nam VinFast đã chính thức trình làng 2 mẫu xe đầu tiên của mình tại sự kiện Paris Motor Show 2018. Tham gia buổi lễ, danh thủ David Beckham, dù là một tay chơi siêu xe nổi tiếng, với hàng loạt những mẫu xe thuộc các thương hiệu siêu sang, cũng phải thốt lên, VinFast là một phép màu của Việt Nam. Trong khuôn khổ triển lãm ô tô quốc tế New York 2022, các mẫu xe của VinFast đã giữ chân lại rất nhiều du khách đến tham quan. Được ngắm tận mắt những mẫu xe Made in Việt Nam, nhiều người Mỹ không khỏi bất ngờ bởi thiết kế hiện đại cùng khả năng hoàn thiện của xe VinFast. Đại diện hãng xe cũng cho biết, rất nhiều khách tham quan muốn lưu giữ hình ảnh chiếc xe. Với họ, đó có thể là lựa chọn trong thời gian tới. Một niềm vô cùng tự hào khi những sản phẩm Việt được thế giới đón nhận. Chúng tôi khát khao xây dựng xe ô tô thương hiệu Việt có thể cạnh tranh trên toàn thế giới. Đây chính là chia sẻ từ vị tỷ phú tài ba. Hiện tại, VinFast đang quyết định dừng sản xuất xe xanh để tập trung vào xe điện. Đây là một trong những nguyên nhân khiến chi phí của Vingroup tăng mạnh trong năm 2021. Tuy nhiên, lãnh đạo Vingroup cho biết, quyết định này sẽ giúp tập đoàn hiện thực hóa nhanh hơn chiến lược, trở thành hãng xe toàn cầu, thâm nhập sâu vào các thị trường quốc tế. Bởi trong tương lai, xe điện sẽ giành thay thế xe chạy bằng động cơ đốt trong. Đây là xu hướng chung của thế giới. Có lẽ không cần phải bàn đâu xa xôi, chỉ cần nhìn ở hiện tại, khi giá xăng đang bất ổn thì việc sản xuất và sở hữu xe điện là một quyết định rất sáng suốt, đúng không các bạn? Phạm Nhật Vượng giàu cỡ nào? Năm 2013, Phạm Nhật Vượng vinh dự là người Việt Nam đầu tiên góp mặt trong danh sách tỷ phú của tạp chí Forbes. Với cương vị là chủ tịch tập đoàn Vingroup, ông Phạm Nhật Vượng đã được tạp chí Bloomberg vinh danh là một trong 50 nhân vật có ảnh hưởng nhất thế giới trong ngành công viên giải trí, nhờ góp phần thúc đẩy sự phát triển của ngành. Với sự phát triển mạnh mẽ của Vingroup, nhiều người đùa rằng nếu ông đi đường mà rớt vài trăm đô thì ông không cần phải nhặt lại. Bởi trong thời gian đó, tập đoàn của ông đã kiếm ra được số tiền nhiều gấp mấy lần khoản đã đánh rơi. Theo thống kê của tạp chí Forbes, tổng tài sản của Phạm Nhật Vượng đến nay đã lên đến con số 5,9 tỷ đô, tương đương 135.000 tỷ đồng, đứng thứ 411 trong danh sách tỷ phú thế giới. Được biết, gia tài của ông chủ yếu đến từ giá trị cổ phiếu VIC của tập đoàn Vingroup, khi giá cổ phiếu liên tục tăng mỗi ngày.
Hiện tại, không chỉ ông mà cả vợ và con ông đều đang nắm giữ một số lượng cổ phiếu nhất định và giữ những vai trò nhất định trong công ty. Hiện tại, bà Phạm Thu Hương là phó chủ tịch thường trực thứ 2 của tập đoàn Vingroup. Bà thường xuyên có tên trong danh sách những người giàu nhất trên thị trường chứng khoán Việt Nam. Còn cậu cả Quân Anh, nhà ông Vượng thì đang có những bước đầu tham gia vào các hoạt động của công ty. Dưới sự dạy dỗ của gia đình, đặc biệt là ông Vượng, Quân Anh phải tiếp tục cọ xát, đi công tác suốt ngày, chứ không hề được ngồi không mà hưởng thụ thành quả. Ông Vượng chia sẻ, đây là cơ hội để cho anh ấy học hỏi, nghe xem các chú, các bác, rồi bố làm việc như thế nào. Chứ bình thường bạn ấy toàn tiếp xúc với đội trẻ hơn mình thì khó vươn lên được. Ngay cả khi còn ở Ukraine, dù có điều kiện khá giả, ông vẫn tập cho các con thói quen phải làm rồi mới có ăn. Phải bỏ sức ra thì mới xứng đáng nhận được thành quả. Trong 6 cái lĩnh vực mà hiện nay Vingroup đang đầu tư thì có nông nghiệp là định hướng rất rõ ràng là từ thiện, y tế giáo dục là xã hội. Đấy, còn lại bán lẻ là một cái lĩnh vực gọi là chủ lực. Bên cạnh việc là một người cha mẫu mực, một nhà kinh doanh có tâm, ông còn là một nhà từ thiện có tâm. Mỗi lĩnh vực mà tập đoàn đầu tư luôn có những định hướng riêng, trong đó có cả từ thiện. Ông đã lập nên một quỹ từ thiện mang tên Thiện Tâm vào năm 2006 với mục tiêu hướng đến việc giúp đỡ những người nghèo khó tại Việt Nam, cấp học bổng cho trẻ em kém may mắn, chăm sóc sức khỏe miễn phí cho những người không đủ khả năng chi trả. Đồng thời, tổ chức này cũng xây nhà ở, trung tâm y tế, thư viện, cơ sở hạ tầng cho các cộng đồng có thu nhập thấp và cung cấp các khoản trợ cứu thiên tai. 9 tháng đầu năm 2020, theo Forbes, quỹ từ thiện này đã góp 77 triệu đô, hơn 1.700 tỷ đồng cho các hoạt động thiện nguyện, lọt top những nhà từ thiện hào phóng nhất châu Á năm 2020. Nhiều tờ báo Việt đã ưu ái dành tặng cho ông danh hiệu anh hùng từ thiện. Thật sự là không ngoa khi so sánh với những gì ông đã làm. Trong khoảng thời gian đại dịch Covid bùng phát, để giúp đỡ những người xa xứ có cơ hội trở về quê hương tránh dịch, tỷ phú Phạm Nhật Vượng đã chi trả 100% để thực hiện chuyến bay nhân đạo, đưa hơn 250 hành khách từ Ukraine về Việt Nam an toàn. Cũng trong thời gian này, ông Vượng cùng Vingroup đã chứng tỏ sự táo bạo và sáng tạo của bản thân khi áp dụng nền tảng công nghệ của VinFast và VinSmart để phát hành ra máy thở, một vật dụng vô cùng cần thiết để đáp ứng cuộc chiến phòng chống dịch. Đồng thời đó, để có thể cam đoan theo đúng đòi hỏi, quy chuẩn kỹ thuật trong y tế, Vingroup đã ký kết với hãng Medtronic để mua bản quyền phát triển máy thở thương mại, một quyết định rất tuyệt vời mà khó ai có thể sánh được với ông. Nhờ tài thông minh, chiến lược, tầm nhìn xa trông rộng, Phạm Nhật Vượng đang là cái tên làm rạng danh trên nước nhà trên trường quốc tế. Bạn nghĩ sao về vị tỷ phú này? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Và nếu bạn muốn tìm hiểu thêm về nhân vật nào, đừng ngần ngại để lại comment nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!